Rồi bấm chạy ha. Lên máy vắt sổ cho anh trai chuyên sản xuất mùng. Xin chào quý anh chị ha. Thì hôm nay có một anh trai ảnh gửi cho mình một cái cuộn dây như thế này. Anh này thì ảnh chuyên sản xuất mùng á, cái mùng mà chúng ta hay treo để ngủ á quý anh chị. Thì ảnh muốn cải tiến bớt, tại vì bây giờ cái giá thành nó cũng cạnh tranh rất là nhiều. Anh muốn cải tiến bớt được phần nào thì hay phần đó quý anh chị. Rồi anh gửi cho mình cái dây to bản này là 5 cm á quý anh chị. Dây này nó rất là mềm ha, mềm nhũng à. Bây giờ mình bẻ cử gấp làm 4 lại như thế này. Đây, gấp làm 4 lại như thế này. Và anh yêu cầu mình bắt vào máy vắt sổ, tại vì anh không có máy gì khác ngoài máy vắt sổ hết. Chỉ chạy một cái kim móc xích thôi ha. Thì cái dây này gấp làm 4 thì nó ra cỡ 5 cm thì nó ra cỡ 1 cm mấy đó anh chị. Cái dây này nó mềm quá thì em cũng sợ là chạy tự động nó bị kẹt ở trong cái kéo đó anh chị. Bây giờ thì em sẽ tiến hành thiết kế cái cử để chạy thử đã ha. Rồi em vừa mới bẻ xong cái cử như thế này ha. Em sẽ dùng cái loại cử như thế này, không biết là nó có hiệu quả hay không. Bây giờ em sẽ đi thiết kế cái bát để bắt vào máy vắt sổ ha. Rồi em bắt vào cái máy vắt sổ rồi nha quý anh chị. Thì nó chạy cũng khá là ok á. Cái dây nó ra cũng tạm không có đẹp lắm không quý anh chị. Cái này chắc phải thiết kế lại thôi chứ cũng không đạt cho lắm không quý anh chị. Đây, cái dây nó ra như thế này đúng không anh chị. Và mình vừa mới gửi cái video lúc nãy cho anh khách anh xem, và anh bảo là anh có cái máy hãng dắt đó quý anh chị, cho nên là anh yêu cầu mình bắt lên cái máy hãng dắt luôn, để vì anh tiện bắt vào là dính luôn ha quý anh chị. Anh sợ khác máy bắt nó không trùng đó quý anh chị. Thì bây giờ em sẽ bắt vào như thế này trên cái máy dắt này luôn, giống của ảnh luôn ha. Rồi thì bây giờ em sẽ tiến hành là bắt vào và bắt luôn cái bộ mà cắt tự động vào luôn ha, để test thử. Rồi thì em bắt tới khúc này á, là nó bị phát sinh một cái vấn đề nữa quý anh chị. Đây quý anh chị xem ha. Đó là cái cử của mình nó bị rộng quá quý anh chị. Tại vì là lúc nãy em tính cái dây bình thường, khi mà bỏ nguyên một cuộn vào để chạy á, thì nó nặng quá. Thì khi mà nó chạy nó sẽ kéo căng ra, làm cái dây nó bị teo lại và nó sẽ bị xì ngay lập tức ha. Đấy, đây nó teo lại như thế này đây. Khi mà căng ra là nó còn có nửa cái cử á, cho nên là nó không có được. Bây giờ em phải đi bẻ lại cái cử khác thôi. Cử này thua rồi ha quý anh chị. Thì cử này cái mí nó không bao giờ chạy ổn định được ha. Bây giờ mình phải làm cho nó chạy cho ổn. Rồi bây giờ thì rút kinh nghiệm, bây giờ làm thì phải chắc chắn là chạy được hả quý anh chị. Tại vì ban đầu là em tính làm cái kiểu kia cho nó rộng và nó nhẹ, nhưng mà nó chạy thực tế thì nó rất là thiếu ổn định. Thì lấy búa gõ rầm lúc nãy giờ thì nó ra được như thế này ha quý anh chị. Thì cái inox mà cái loại bóng này á quý anh chị, thì nó khó bẻ hơn cái inox mà loại đục á. Tại vì cái inox loại bóng này nó cứng hơn nhiều, cho nên là phải dùng búa gõ rất là nhiều. Nhưng mà được cái là nó sẽ bền hơn. Em cắt cái lưỡi của cái cử ha quý anh chị, cái ruột ấy.
Đây, cái lưỡi này nó sẽ nằm ở trong này như thế này hả quý anh chị, đút vào như thế này. Thì khi mà đút vào á, thì chúng ta căn chỉnh làm sao cho nó cái độ hở hai bên nó đều nhau. Rồi thì bước nữa tiếp theo nữa là em sẽ đi hô biến cho chỗ này nó có cái rãnh ha, để chúng ta dễ xỏ cái dây viền vào á. Rồi thì em vừa mới làm phép cho nó có cái rãnh ở giữa này rồi ha. Bây giờ thì chúng ta chỉ việc hàng cố định vào thôi và thiết kế thêm cái bát để bắt vào máy và lụm thôi. Bây giờ thì cái tỷ lệ thành công nó khá là cao, tại vì mình đã có kinh nghiệm rồi. Rồi thì em vừa mới hàng xong hả quý anh chị, thì chúng ta cần phải chêm cái miếng giấy như thế này, chúng ta hàng nó mới chuẩn ha. Để em đi lấy cái cọng dây em chọt vào em thử luôn, rồi em mới thiết kế cái bát gắn vào máy và hoàn thiện luôn ha. Rồi như vậy khá là ok quý anh chị. Thì chúng ta đút cái dây vào, chúng ta kéo nhanh kéo chậm vậy, nhưng mà hai cái máy dây nó vẫn ổn định ở vị trí như vậy là rất là ok ha. Thì bây giờ để đỡ tốn thời gian của quý anh chị thì em sẽ dùng phép thuật em hô biến một lần nữa để nó có cái bát chúng ta hàng vào luôn ha. Sau khi hô biến xong thì em sẽ được một cái cử hoàn thiện như thế này, và bây giờ em sẽ đi rửa cho nó sạch sẽ và bắt lên máy dùng. Và bây giờ em sẽ giới thiệu sơ lại cái bộ mà cắt tự động này của em ha. Thì chuẩn bị em sẽ bắt cái bộ này vào. Đầu tiên trong bộ này á, nó sẽ có một cái ống hơi, này đây, một cái ống hơi và một cái bát sắt. Bát sắt này thì nó sẽ dài, cái độ dài nó 5 ly lận. Thì chúng ta sẽ bắt dựng lên như thế này để bắt cái kéo này vào và chúng ta chỉnh cao thấp ở trên cái bát đó. Và một cái van khí nén, một cái hộp điều khiển. Đây ha anh chị. Thì hộp điều khiển này chúng em đã kết nối dây vào hết sẵn hết rồi. Chúng ta cắm điện vào và trên này có một cái công tắc này, chúng ta bật lên và nó sẽ lên hiển thị như thế này, và trong này nó có nhiều thông số để chúng ta cài đặt. Và em đã kết nối hết tất cả những cái dây cảm biến vào rồi. Thì ở đây nó sẽ có một cái dây cảm biến đứt chỉ nè, hai cái cảm biến đứt chỉ, cái này một cái nè, cái này một cái cảm biến đứt chỉ nữa nè, rồi đây một cảm biến đứt chỉ nữa nè, rồi hai cảm biến đứt chỉ. Rồi đến là cái cảm biến này là cảm biến thét dây quý vị, thét dây này nó sẽ báo rồi. Và cái dây này để chúng ta nối vào cái bàn đạp của máy để cho nó điều khiển máy chạy ha. Và cái điều quan trọng nhất là cái đầu dò đọc được cái mũi chỉ của máy ha, thì bao gồm nó chừng đó thôi. Còn một bịch ốc vít này nữa ha. Ốc vít đầy đủ, chúng ta chỉ việc bắt vào thôi, không cần mua thêm gì khác nữa ha. Rồi bây giờ em sẽ test thử cho quý anh chị chúng ta xem thử nó hoạt động như thế nào ha. Chúng ta cắm cái ống hơi một đầu vào cái kéo này ở vị trí này ha, còn một đầu còn lại của cái ống hơi thì chúng ta cắm vào cái van điện từ này ở vị trí này. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ cấp khí nén vào vị trí này ha. Rồi tiếp theo thì quý anh chị mở cái bịch ốc vít này ra, thì ở trong này nó sẽ có một cái cục là 500 mà em gửi kèm. Thì ở trên này em có đánh một dấu X chỗ này, thì khi bắt vào máy thì cái mặt dấu X này sẽ quay úp vào cái đầu dò như thế này ha. Em giả sử đây là cái bu ly của cái máy, cái bu ly nó quay của cái máy á, thì chúng ta dán cục 500 vào đây. Đấy, dán cục 500 vào đây, chúng ta sẽ giả lập là cái máy đang quay ha. Đấy, quay như thế này, và chúng ta bắt làm sao cái đầu dò nó hở cục 500 ra tầm 1 ly ha, thì nó sẽ ok. Rồi đây là nguyên lý hoạt động của nó là như thế này đó quý anh chị. Thì chúng ta cài được dài ngắn của cái mũi chỉ á, bao nhiêu thì nó cắt gần đó thôi. Đây ví dụ em bỏ cái dây này vào, đấy, nó cắt lực khá là mạnh nè. Và muốn cái lực mà nhẹ lại em giúp cho cái kéo nó êm á, thì chúng ta khóa bớt cái van này lại ha. Đây, và nó sẽ cắt nhẹ hơn, nhanh hơn. Đối với những cái vải mà mỏng thì chúng ta nên khóa hết lại ha, để một lượng hơi rất là ít thôi. Đấy. Vào phần menu cài đặt em cài cái độ dài cho cái dây nó ngắn lại bớt thôi quý anh chị. Để quý anh chị xem thử ha. Vào cái dòng đầu tiên này, ta hạ xuống, ví dụ 10 mũi là nó sẽ quay 10 mũi nó sẽ cắt một lần đó quý anh chị. Đấy. Rồi ok ha. Rồi test thử nè.
Đấy, cái kéo nó nhấp liên tục không anh chị. Đó, nó nhấp rất là nhanh, tại vì mình cày ít mũi mà. Em chỉ giới thiệu lại sơ như vậy thôi. Còn em không quay cái cách lắp nữa, tại vì em có một cái video hướng dẫn lắp rất là chi tiết ở video trước rồi. Bây giờ em sẽ gắn vào hoàn thiện và em sẽ quay cho quý anh chị xem nó hoàn thiện xong nó chạy như thế nào ha. Tại vì là cái video này nó cũng rất là dài rồi, cho nên em sẽ quay cái hoàn thiện thôi. Ok. Rồi, lắp xong hết rồi hả quý anh chị, và cũng đã cài độ dài theo anh khách anh yêu cầu rồi ha. Giờ em bấm chạy nè. Đấy, ok nha quý anh chị. Không cần can thiệp gì hết, cái máy nó vẫn tự chạy thôi quý anh chị. Bây giờ phải tinh chỉnh lại một tí cho nó chạy ổn định nhất có thể ha, rồi bàn giao được ha. Đấy, nó bây giờ nó báo lỗi này, nó báo lỗi đứt chỉ là nó đứng lại dừng lại này, nhưng mà nó không đứt chỉ, nhưng mà nó báo lỗi giả quý anh chị. Tại vì là cái vải này nó rất là mềm, cho nên em phải thả chỉ nó lỏng hết cả ra để cho nó không bị rút đó quý anh chị. Thì khi mà thả chỉ lỏng hết cỡ ra thì nó không có đủ độ căng để kéo cái rau tôm ha, cho nên là nó báo nhầm là đứt chỉ à. Đây, đo cho quý anh chị xem cái chất lượng nó cắt ra như thế này à. Rất là đều luôn, cái vải mềm mà cắt như vậy được như vậy là rất là ổn định đó quý anh chị. Thôi em chỉ quay đến đây thôi. Xin chào và hẹn gặp lại quý anh chị ở những video tiếp theo ha. Thì quý anh chị có ý tưởng nào hay cần chế máy móc gì thì comment ở dưới ha. Nếu em thấy hay thì em sẽ chế cho vui ha. Xin chúc quý anh chị một ngày thật là vui vẻ. Đây, cận cảnh không anh chị. Về thì chỉ việc anh bắt một con ốc này duy nhất vào cử thôi là ok. Cái này thì nó gỡ ra được không anh chị. Đây, về bắt vào giống y chang như thế này ha. Đấy, ống là dây điện, cái hộp và hai cái cảm biến đứt chỉ thì như thế này. Đây, bấm chạy thử lại nè.